Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip này thì chúng ta sẽ cùng nói về meta sắp tới của trò chơi game này ở phiên bản 11.4 nhé. Và như các bạn đã được nhìn thấy những phân cảnh chiến đấu rất là khốc liệt ở cấp độ epic của trò chơi game này. Và các bạn thấy rằng lực lượng không quân đóng vai trò then chốt cho các cuộc chiến ở cấp độ epic và đâu đó ở trong các cấp độ khác. Và khi làm chủ được bầu trời thì chúng ta dễ dàng chiến thắng được đối phương hơn, phải không ạ? Và ở bản 11.4 này, lực lượng không quân được tăng cường sức mạnh đáng kể. Và đây cũng chính là meta tương lai. Liên minh nào sở hữu được lực lượng không quân tốt là liên minh đó nắm chắc được đến 70 đến 80% chiến thắng ở trong trò chơi game Warpath này rồi. Và cơ sở nào để mình dự đoán rằng không quân sẽ là vai trò chính ở phiên bản này thì hãy cùng xem ở phần tiếp theo của video clip nhé. Rồi, trước tiên chúng ta sẽ cùng xem về sự thay đổi của các đơn vị. Mình đã có những video clip nói trước cho các bạn về sự thay đổi của các đơn vị tiêm kích. Điển hình nhất là tiêm kích của lực lượng Nga sẽ nhận được thêm một cái thuộc tính nữa là giảm sát thương nhận vào đi 15%. Với việc giảm sát thương này, nó giúp cho chiếc tiêm kích của Nga có thể cứng hơn ở trên chiến trường. Các đơn vị tiêm kích của Mỹ có khả năng tăng cường hỏa lực nhiều hơn, một cách rõ rệt hơn so với các phe khác. Và với hai cái thay đổi này, cộng thêm với những hiệu ứng có lợi có được từ phần nghiên cứu trước đó, nó khiến cho chiếc tiêm kích của Nga thực sự là rất cứng ở trên chiến trường. Và nó khiến cho tiêm kích của Mỹ cũng thể hiện một cái vai trò cực kỳ cao. Đấy là cái khả năng tăng cường về mặt sát thương, về mặt cứng cáp ở trên chiến trường. Mà mình nghĩ với hai cái sự thay đổi này thôi, nó đã đem đến cái lực lượng không quân cực kỳ mạnh rồi. Cái thay đổi thứ ba đó là sự xuất hiện một vị sĩ quan mới, đó là máy bay ném bom. Vị sĩ quan này chúng ta hoàn toàn có thể sở hữu thông qua nguồn là miễn phí. Nó không phải là sĩ quan xuất hiện ở trong quầy rượu, cho nên ai cũng có thể sở hữu được cô nàng này. Việc xuất hiện cô nàng này ở trong đội hình không quân nó đã đem đến một cái làn gió mới, bởi vì cô nàng này sở hữu một lượng sát thương cực kỳ lớn cho mỗi quả bom ném ra. Đặc biệt là cái dòng tăng thêm sát thương kỹ năng cho mỗi mục tiêu xung quanh điểm ném bom, thêm 200 nữa. Mình chưa có nhiều điều kiện để kiểm thử cái dòng kỹ năng này, nhưng với hệ số 2000 cộng thêm hệ số 200, nó đã thực sự là rất là khủng bố. Nó khiến cho các chiếc máy bay ném bom của chúng ta hữu dụng hơn rất nhiều ở trên chiến trường.
Và một khi lực lượng tiêm kích đã rất khỏe, cộng thêm máy bay ném bom rất khỏe, thì các bạn sẽ hình dung là các lực lượng mặt đất sẽ ra sao rồi đúng không? Pháo nếu như không có không quân yểm trợ thì nó rất là mỏng manh, nó rất dễ bị các máy bay ném bom của Mỹ ta Z. Các lực lượng về xe tăng như là xe tăng hạng nhẹ hoặc là trực thăng mà không có lực lượng không quân yểm trợ thì rõ ràng nó sẽ là mồi ngon của các đơn vị máy bay ném bom của Nga hoặc là của Đức. Ngoài hai cái thông tin vừa rồi thì còn có một cái thông tin nữa mình muốn cung cấp thêm cho các bạn, đó chính là thẻ chiến thuật. Ở bản cập nhật 11.4 chúng ta sẽ có cơ hội sở hữu một cái thẻ chiến thuật cực kỳ khỏe. Đó, chính là cái thẻ này. Cái thẻ chiến thuật này cung cấp cho sát thương cho máy bay ném bom lên đến 18% trong 5 phút. Thì các bạn hình dung là với những người chơi sử dụng máy bay ném bom, anh ta buff cái thẻ này lên và sau đó ném bom, một cái con số cực kỳ khủng khiếp. Và ở cấp độ 3 sao thì cái thẻ này có thể kéo dài thời gian là 8 phút. Điều đó giúp cho chúng ta có thể thực hiện được nhiều đợt ném bom hơn. Và ở 5 sao thì cái thẻ này cung cấp thêm một cái lớp khiên có giá trị là 90.000 khiên, một con số rất lớn. Nó giúp cho chiếc máy bay ném bom của chúng ta có khả năng sống sót lâu hơn ở trên không trung và ném được nhiều quả bom hơn. Ngoài cung cấp lớp khiên như vậy, nó còn tăng cường một lớp kháng sát thương nghênh kích, tức là đòn bắn đầu tiên của đối phương bắn vào chiếc máy bay của chúng ta lên đến 80%. Và nếu như các bạn kết hợp với anh chàng đại bàng độc hành và kỹ năng kháng sát thương nghênh kích của sĩ quan ở trong quầy rượu nữa, nó sẽ lên đến gần 200% kháng sát thương nghênh kích, một cái con số cực kỳ lớn. Với chỉ những cái thay đổi như thế này thôi thì mình đoán, thì các bạn hoàn toàn có thể đoán được rằng là ý đồ của nhà phát hành đang muốn là gì ạ? Tăng cường khả năng cho các đơn vị không quân. Và việc tăng cường khả năng cho các đơn vị không quân như vậy thì các bạn hoàn toàn có thể hiểu được rằng nhà phát hành đang muốn tăng cường sức mạnh dành cho các con cá voi. Họ là những người tiêu tiền và họ cần phải được tăng sức mạnh. Đây là cái sự thay đổi cực kỳ lớn ở trong bản cập nhật 11.4 mà mình đánh giá không tốt một chút nào dành cho những người chơi cày chay. Đối với những người chơi free to play thì để sở hữu được một lực lượng không quân gọi là tốt không có cơ hội đâu các bạn ạ. Bởi vì chúng ta sẽ bị cuốn vào vòng xoáy của việc nghiên cứu cây công nghệ mới này. Chúng ta không có đủ điều kiện để nghiên cứu được nhánh không quân của tác chiến nâng cao và chiến tranh hiện đại thì lại càng là xa vời. Với những người chơi ở các máy chủ mới thì đây đúng thực sự là một sự xa xỉ. Và nó giống như thực tế thôi. Việc nghiên cứu không quân bao giờ cũng đắt đỏ hơn rất nhiều. Và chỉ những nước giàu mạnh mới có lực lượng không quân tốt. Có phải không? Trong trò chơi game chiến tranh này cũng vậy thôi. Và mình đoán ý đồ của nhà phát hành cũng đang muốn nhắm đến cái điều đó. Cho nên các liên minh nên có một mục tiêu, đó là xây dựng đội hình không quân tốt và thể hiện được sự phối hợp cực kỳ cao giữa những người chơi khác nhau. Bởi vì lực lượng không quân không có khả năng thành lập tập đoàn quân giống như các đơn vị mặt đất. Cho nên việc phối hợp tốt giữa những người chơi là yếu tố quyết định. Nếu như giữa hai liên minh có sự đồng đều về lực lượng không quân, bên nào phối hợp lực lượng không quân tốt, bên đó sẽ giành chiến thắng. Với chỉ 3 cái sự thay đổi như vậy thôi, mình đã đoán được rằng tương lai sau này dành cho các đơn vị mặt đất khá là khó khăn và chúng ta sẽ cần phải nỗ lực nhiều hơn nếu như muốn chiến thắng. Còn đối với những liên minh mà chúng ta đang có lộ trình phát triển về lực lượng không quân thì đây có lẽ là tín hiệu đáng mừng. Và đặc biệt là đối với những người đang nâng cấp đơn vị không quân thì càng đáng mừng hơn. Ok, với chỉ những sự thay đổi như vậy thôi thì các bạn sẽ suy đoán tương lai nó sẽ như thế nào. Các bạn nhận định như thế nào về những thay đổi thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Và đừng quên hãy cho mình một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Chúc các bạn may mắn.